Các bạn ơi, mình nói luôn này, đừng ai chuyện hỏi về chuyện con nhỏ đây. Cái việc của Khá ấy, xin thông báo luôn với cả nhà các bạn này. Việc của gia đình nhà chúng tôi cứ để chúng tôi lo, đừng ai hỏi cả. Hỏi có làm sao để tôi trả lời được những cái việc đấy. Lo cho anh Khá bên kia, các bạn biết thế nào là lo và thế nào là không, hiểu không? Thế nên đừng ai nhá, tôi nói này, đừng ai comment hay nhắn tin hỏi lo cho anh Khá đi với nhà kia. Người ta ở trên ngọn người ta không lo, câu ngồi dưới, anh em ngồi dưới gốc lo làm gì. Nên là những cái việc này nó đang nhạy cảm, đừng có hỏi thì lo được hay không, đừng hỏi lúc này, đừng nói lúc này, hiểu không? Cứ bố chú lo cho anh Khá đi với cả anh Khá sao rồi. Nó là con thật nhưng mà có phải lúc nào nó ở mình đâu. Bố nào dạy con tử tế, nhưng mà không may là cái chuyện nó rất đơn giản thôi, hiểu không? Nó đơn giản thôi, nhưng mà đừng ai hỏi cứ như là mình có phải là thủ tướng chính phủ đâu mà cứ thích là bảo là thế nọ kia được. Nó cái việc gì nó phải đúng, nó còn theo pháp luật, không phải là mình cầm pháp luật đâu. Sai thì pháp luật người ta làm, mình chẳng qua là rồi cái gì nó đến nó sẽ đến, và cái gì rồi sẽ qua đi là nó sẽ qua. Chứ đừng ai cứ thế hỏi anh Khá thế nọ, anh Khá thế kia. Các bạn mà đấy thì để cái việc đấy để ít nữa hỏi Khá sau nhá. Nên là thông báo các bạn đấy, rất nhiều bạn hỏi bố sao không lo cho anh Khá với cả thế nọ kia. Cái gì nó phải đúng thì cứ hỏi bố không lo, tôi lo rồi phải đi thông báo lên Facebook nhà các bạn à, đúng không? Có đúng, nên nói các bạn phải thông cảm đấy không? Người ta lo hay không thì nhìn các bạn không thể biết được. Bố con ta thì đương nhiên là phải lo các bạn ạ. Thế nên các bạn đừng hỏi những câu thừa quá nhiều, bạn hỏi thừa lắm. Không lo cho anh Khá đi, không nói gì về sao không nói chuyện anh Khá. Tôi đã nói chứ, nói tôi phải đi thông báo à. Nên các bạn này, fan hâm mộ của Khá là tôi thay mặt Khá tôi cảm ơn tất cả các bạn, các em, các con, các cháu. Nhưng ấy, cái việc đấy ấy, đừng hỏi những câu thừa. Sao không lo cho anh Khá, mới bao giờ anh Khá ra, hiểu không? Các bạn đừng hỏi những câu đấy nhá. Lo hay không thì bố con thì người ta phải lo chứ, hiểu không? Lo cái gì là đúng thì thôi, chứ lo bây giờ thì còn pháp luật chứ đâu phải là tự ý tự quyền mình thích thế nào là được thế đâu. Hôm nào mình uống nước ở chỗ kia đúng không?